Quý khán giả đang đến với chương trình Tây Ninh xây dựng nông thôn mới. Chương trình phát sóng vào lúc 16 giờ 50 phút thứ hai, tuần thứ nhất, tuần thứ hai và tuần thứ tư trên sóng Đài Phát thanh và Truyền hình Tây Ninh. Thưa quý khán giả, cùng với các địa phương khác, huyện Tân Châu đang nỗ lực thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, rà soát từng tiêu chí, đánh giá từng phần việc ở mỗi xã, để từ đó có giải pháp phù hợp giúp các xã từng bước hoàn thành bộ tiêu chí xây dựng nông thôn mới. Trong chương trình Tây Ninh xây dựng nông thôn mới hôm nay, mời quý khán giả đến với kết quả thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới tại huyện Tân Châu. Identifying the commune as a central and fundamental unit to build a new rural area, Tân Châu District has established and consolidated the steering board for the program implementation. The district steering board has been set up and management board has been set up at the commune level, while a hamlet development board for new rural construction at the hamlet level. Tân Châu District currently has 4 communes meeting new rural standards, including Thạnh Đông, Tân Hưng, Tân Hà, and Suối Ngổ, in which Thạnh Đông was the first commune in Tân Châu District, which completed the national criteria called for new rural construction by 2015. At present, Thạnh Đông commune continues to strive to break the advanced new rural commune standard. It pays special attention to the target of people know, people discuss, people do, and people track, so that it can mobilize everybody to join forces with the state to build new rural area. Phải nói rằng từ khi xã Thạnh Đông được xây dựng cái nông thôn mới đến nay thì đời sống vật chất tinh thần của người dân được nâng cao lên rất là nhiều. Trong đó thì một số cái đường xá rồi là kênh mương rồi các cái công trình công cộng của địa phương phải nói là rất là xanh sạch đẹp. Bên cạnh đó thì nó tạo được cái điều kiện thuận lợi của người dân để đi lại trên các tuyến đường mà được xây dựng nông thôn mới. Thì từ những tuyến đường trước đây là sình lầy thì bây giờ đã được nông thôn mới đã xây dựng lên các tuyến đường, trong đó có bê tông nhựa có, bê tông xi măng có, rồi sỏi đỏ có. Thì nó sẽ là cái tiền đề tạo điều kiện để cho cái sự phát triển của cái xã Thạnh Đông nói chung và của người dân sinh sống trên địa bàn của xã Thạnh Đông cũng như là cái ấp Thạnh Quới này. Thì phải nói rằng người dân trong ấp thì rất là phấn khởi. Sau khi Thạnh Đông mà xây dựng được cái nông thôn mới thì người dân rất là vui mừng. Nói chung mọi cái sự đóng góp để ủng hộ chung tay xây dựng nông thôn mới thì người dân rất là đồng tình ủng hộ. Because it is the first and also the key commune of Tân Châu District to reach the new rural commune standard, Thạnh Đông was chosen as a place to study and learn from experience during the implementation of the National Target Program on New Rural Construction. Currently, Thạnh Đông commune has achieved 12 out of 16 criteria for building an advanced new rural commune, in which it must mention the hard-to-reach criteria such as planning, transportation, public health, cultural material facilities, and employed laborers. Four criteria that it has been striving to achieve include income, organization of production, education, and environment. Đại hội Đảng bộ nhiệm kỳ 2020-25 thì Đảng bộ, chính quyền và nhân dân xã Thạnh Đông cũng quyết tâm đưa vào văn kiện báo cáo chính trị khái quát lại quá trình duy trì xã nông thôn mới giai đoạn 2015-2020. Đồng thời trong nghị quyết phấn đấu thực hiện các nhiệm vụ chủ yếu của giai đoạn 2020-2025. Chúng tôi rất quan tâm đặc biệt cái công tác xây dựng nông thôn mới để đạt chuẩn xã nông thôn mới nâng cao. Thì chúng tôi đã bàn và thống nhất cũng như sự đồng thuận của nhân dân rất là cao, quyết tâm là về đích nông thôn mới nâng cao là 2021. Do đó thì vừa duy trì xã nông thôn mới nâng cao theo tiêu chí cũ và nông thôn mới nâng cao giai đoạn mới thì đã được Đảng bộ, chính quyền và nhân dân rất là đồng tình. Giải pháp chúng tôi là tiếp tục rà soát, khảo sát lại tất cả các tiêu chí mà đã đạt, xem như là hạ tầng kinh tế xã hội thì luôn luôn là đảm bảo, chỉ là nâng cấp một số tuyến đường hạ tầng giao thông trước đây đã đầu tư trong giai đoạn đầu của nông thôn mới thì nó hỏng thì rà soát, và tất cả các công trình này đã được tổng hợp đề nghị lên trên phân kỳ trong giai đoạn đại cuối năm 21 là hoàn chỉnh theo cái chỉ tiêu như tiêu chí nông thôn mới. Ngoài ra thì cái nhu cầu của phát triển kinh tế xã hội của địa phương thì từ ngày mà chúng tôi thực hiện nông thôn mới đạt thì đời sống vật chất tinh thần của nhân dân thì ngày được nâng lên. Except for Thạnh Đông commune meeting new rural standards in 2015, two communes in Tân Châu District reached the standards of new rural areas, including Tân Hưng and Tân Hà. In 2019, it was Suối Ngô commune. In this year, two communes of Tân Châu District
including Tân Đông and Tân Hoa, registered to meet new rural standard. Up to now, both of them have completed 14 out of 19 criteria. Besides, each two commutes met 11 criteria, 3 commutes achieved less than 10 criteria. The mobilization of resources from people and the participation in health insurance in the whole district faced many difficulties due to the situation of COVID-19 epidemic. Meanwhile, since early this year, Tân Châu district has made list of beneficiaries who should be donated health insurance by sponsors, in which over 300 people of ethnic minorities. Tân Châu cũng đang trong quá trình xây dựng nông thôn mới. Thì về vấn đề mà vận động cái vốn đối ứng để xây dựng nông thôn mới á, thì Tân Châu cũng có gặp một số cái vấn đề khó khăn. Thứ nhất á, là do cái tình hình diễn biến về dịch bệnh trên cây trồng vật nuôi. Thì bệnh trên cây trồng á, là có bệnh khảm lá khoai mì, còn bệnh vật nuôi á, thì có cái bệnh dịch tả lợn châu Phi. Nên là cái giá cả nông sản và giá cả của cái sản phẩm về gia súc á, thì nó cũng suy giảm, do đó dẫn đến cái thu nhập của người dân nó giảm, nên là cái vận động vốn đối ứng cũng có một phần khó khăn. Đồng thời á, là hiện nay á, là cái đại dịch Covid-19 xảy ra, nên là cái về tình hình kinh tế của người dân, về cái tình hình kinh tế á, thì người dân về cái thu nhập nó cũng giảm đi, do đó nên là cái vận động vốn đối ứng nó cũng có một phần khó. Về vấn đề bảo hiểm y tế á, vận động bảo hiểm y tế á, thì hiện nay á, là trước đây á, là cái người dân á, đối với người dân tộc thiểu số á, thì được nhà nước là hỗ trợ 100%. Tuy nhiên theo cái chính sách mới hiện nay á, thì cái người dân tộc thiểu số không có được hỗ trợ nữa. Do đó là về vấn đề đó thì cái người dân tộc thiểu số bây giờ người ta vẫn cứ trông mong vào chờ cái chính sách hỗ trợ của nhà nước, nên là vận động người dân tộc thiểu số để mua bảo hiểm y tế thì rất là khó khăn. At present, Tân Châu District is concentrating on resources to implement the national criteria called for new rural construction, striving to have 6 commutes meeting new rural standards, of which 2 advanced new rural commutes without any commutes reaching below 11 criteria. The life quality of rural people has been significantly improved. Increasingly, the percentage of the population participating in health insurance from 90% and above. Previously, Tân Châu District faced many challenges because many ethnic minority households have lived in the locality, while the economy was still in difficulty. The awareness of the preeminence of health insurance was not high and depended on the state subsidization for the participation in health insurance. In the past years, Tân Châu District has made good ways. Instead of mobilizing the sponsor to offer gifts to the poor, near poor and ethnic minority households, it mobilized them to offer the health insurance costs for these subjects. It completed the medical criterion in the criteria called for new rural construction. It can help the people to take care of their health as being illness. This dual objective has been effectively implemented, receiving the consensus from the sponsor and the beneficiaries.